Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Bạn có thể tưởng tượng được không? Một cô gái nửa đêm ra bờ sông câu cá và cuối cùng lại vớt lên một xác chết. Mà điều bất ngờ nhất không phải là xác chết, mà là người yêu qua mạng. Suốt bao lâu nay lại chính là cảnh sát đến hiện trường. Nửa đêm ra bờ sông câu cá, lại bị anh cảnh sát đẹp trai. Tưởng tôi là hung thủ phi tang xác nên giữ lại thẩm vấn. Tôi ra sức giải thích mình chỉ đến để câu cá. Cảnh sát không tin tai mình. Tôi bất lực, cá ăn mồi hết rồi. Cảnh sát chất vấn, gan đâu? Tôi thở dài, cá kéo mất rồi. Cảnh sát cười lạnh, cá đâu? Tôi nhìn anh nửa tiếng rồi đó. Một con cũng không có. Đúng là tay trắng luôn. Tôi lập tức sụp đổ, ha ha, thật ra tôi là hung thủ. Đúng là hung thủ. Anh bắt tôi đi. Anh bắt tôi đi. Chị em nào like thì cao thêm 10 cm. Comment thì gầy đi 10 cân. Cả đêm không câu được con cá giống nào. Thà tôi là hung thủ còn hơn. Anh cảnh sát đẹp trai chắc cũng không ngờ. Hỏi vài câu mà hỏi đến mức khiến tôi sụp đổ. Vội vàng dỗ lại, xin lỗi, tôi không có ý gì khác. Chỉ là thật sự không ngờ cô đến đây câu cá. Dù sao cái xô của cô sạch bóng. Nghe vậy tôi càng khóc to hơn, đại ca. Anh đang an ủi hay đang đâm thêm dao vào tim tôi vậy? Cảnh sát vừa đưa tôi địa chỉ, vừa không từ bỏ mà hỏi tiếp, không câu được cá. Thế có câu được gì khác không? Tôi nức nở đáp, câu được một chiếc giày, tính không? Cảnh sát nghiêm túc gật đầu, đương nhiên tính. Giày đâu? Tôi chỉ vào cái ao trước mặt, giận quá rồi. Nên tôi ném trả xuống nước rồi. Cảnh sát khẽ hít sâu một hơi, cụ thể là chỗ nào? Có vớt lên được nữa không? Tôi khó xử lắc đầu, chắc khó lắm. Vừa có một ông anh tay trắng tức giận quá nhảy xuống. Hình như đánh nhau dưới đó rồi. Chắc là bị đánh bay rồi. Anh cảnh sát đẹp trai có hơi đau đầu, trách nhẹ. Gọi đồng nghiệp đến đây vớt xác. Tôi hơi tò mò. Thử hỏi dò, xảy ra chuyện gì vậy? Anh đẹp trai không trả lời mà hỏi ngược lại. Cô có gặp chuyện gì kỳ lạ không? Chắc chắn là có chứ. Tôi đập đùi, chính là cái ao này. Tôi đến đây 5 ngày rồi. Mỗi ngày ít nhất 3 tiếng. Vậy mà không câu được con nào. Anh nói xem có kỳ lạ không? Anh cảnh sát mỉm cười nhẹ, may rủi thì đừng bàn nữa. Tôi vội nói, sao lại gọi là may rủi được? Rõ ràng là có vấn đề. Thật sự có người cả tuần liên tục không câu được gì sao? Tôi không tin. Tôi còn đang định biện minh cho mình. Đồng nghiệp của anh cảnh sát đã đến nơi. Lộc Minh Sơn, bên này cậu thế nào? Thấy tôi. Ánh mắt người kia sáng rực, bắt được nghi phạm rồi à? Anh đẹp trai xua tay, cô gái này chỉ đến câu cá thôi. Cái gì? Đối phương rõ ràng không tin, câu cá. Thế mà cái xô cô ta lại trống rỗng. Ao này, rõ ràng đã thả 3.000 cân cá giống rồi mà. Cô ta lại không câu được con nào. Đủ rồi, tôi bảo đủ rồi. Hai người các anh thật vô tình lạnh lùng. Tối về ngủ nhớ thay phiên mở mắt canh chừng nhé. Đừng nói nữa, anh tên là Lộc Minh Sơn đúng không? Cảnh sát không nỡ nhìn ánh mắt đau thương của tôi. Vội vỗ vai đồng nghiệp, chỗ này chắc không sao. Mình đi chỗ khác xem thử. Tôi vừa bi phẫn vừa tức. Vừa đi theo họ qua phía bên kia, các anh đi đâu vậy? Lộc Minh Sơn chặn tôi lại. Tôi bĩu môi thu cần câu. Tôi còn dựng một cần lớn ở bên đó. Lộc Minh Sơn lúc này mới buông tay. Vừa đi vừa hỏi, bên đó cô quen hết đám câu cá chứ? Tôi gật rồi lại lắc đầu, cũng tạm tạm. Chỉ là quen mặt thôi. Cũng không rõ tên. Lộc Minh Sơn một tiếng, vậy có người nào khả nghi không? Tôi mặt không cảm xúc, nhiều lắm. Anh phải biết. Dân câu cá chỉ có 2 trạng thái. Cực kỳ bình tĩnh hoặc cực kỳ điên rồ. Ví dụ như tôi bây giờ nhìn thì rất bình tĩnh. Nhưng thật ra rất muốn nhảy xuống nước đánh nhau với đàn cá. Lộc Minh Sơn nhịn cười, lát nữa nhảy cũng được. Giờ phối hợp trả lời xong câu hỏi đã. Nói chuyện một lát đã đến gần chỗ cần câu của tôi. Anh quan sát mặt nước. Xác nhận là không có động tĩnh gì. Tôi lập tức tuyệt vọng, vậy anh hỏi nhanh lên. Tôi chuẩn bị xuống nước đây. Lộc Minh Sơn vội kéo tôi lại, đừng vội. Chưa nói hết thì phao câu trên mặt nước lắc lư. Ngay sau đó bắt đầu di chuyển. Tôi lập tức kích động vui mừng. Nhào lên kéo cần, lên. Dính cá rồi, 8 phần là cá lớn. Còn nặng nữa chứ, tôi kéo không nổi. Suýt nữa thì chật lưng. Lộc Minh Sơn thấy vậy liền chạy đến giúp, chậm thôi, đừng kích động. Tôi sao mà nghe lời được, dồn hết sức. Lộc Minh Sơn nhìn quanh. Không có vợt, tôi thề. Cả năm mới gặp một con cá lớn. Mà đúng hôm nay lại không mang theo vợt. Không sao, tôi cắn răng kéo mạnh. Một con cá nhiều lắm cũng chỉ 20 cân. Tôi không tin mình kéo không nổi. Nhưng có vẻ tôi đánh giá quá thấp, cảm giác phải 80 cân. May mà con cá này không dãy không vùng.
Tôi và Lộc Minh Sơn cùng kéo gần nửa phút. Cuối cùng cũng thấy bóng đen nổi lên mặt nước. Hình dáng con cá này có hơi lạ, bóng đen càng lúc càng gần. Nét mặt tôi cũng càng lúc càng kỳ quái. Sao con cá này lại hình chữ nhật thế này? Tin tốt là hôm nay tôi không trắng tay. Tin xấu là kéo lên không phải cá. Nửa đêm bên ao, đèn cảnh sát nhấp nháy đỏ xanh. Còn tôi thì ngồi xổm bên bờ ao. Xoa cái cần câu đại ngư của mình mà rơi nước mắt. Vất vả cho mày rồi, đại ngư dáng. Về tay tao. Cá thì không câu được con nào. Lại vớt được mảnh vỡ nhân dân. Cần câu hỏng rồi à? Còn dùng được không? Trên đầu vang lên giọng nói. Tôi ngẩng lên, đối mặt với gương mặt đẹp trai của Lộc Minh Sơn. Tâm trạng đau buồn giảm đi mấy phần, không sao. Cần câu của tôi chịu được tối đa 130 cân. Dù từ trước tới giờ, tôi chưa từng thấy con cá nào vượt quá 30 cân. Lộc Minh Sơn một tiếng. Ánh mắt trong bóng đêm khá dịu dàng. Nếu có hỏng hóc thì phải nói. Dù gì cũng là giúp chúng tôi vớt xác. Bên cảnh sát chúng tôi có thể hỗ trợ một ít bồi thường. Nghe vậy tôi ra vẻ bi thương lau nước mắt. Thật ra có hỏng đấy. Hơn nữa là tâm hồn tôi bị tổn thương nặng. Cần được xoa dịu gấp. Lộc Minh Sơn cố nhịn cười. Vậy thì khi về tôi tặng cô lá cờ danh dự. Vua câu cá. Tôi nghẹn họng. Anh chắc chắn không đang châm chọc tôi đấy chứ. Lộc Minh Sơn còn chưa kịp nói. Bỗng có một mùi hôi nồng nặc xộc tới. Thật sự thối đến mức 10 dặm đều ngửi thấy. Người ngửi phải chỉ muốn bật khóc. Gì vậy trời? Tôi suýt nôn ra, vội vàng bịt mũi lại. Lộc Minh Sơn nhìn qua. Pháp y đã mở chiếc vali ra. Nghe vậy tôi theo phản xạ quay đầu lại nhìn. Nhưng gần như ngay lập tức bị Lộc Minh Sơn chắn tầm mắt. Đừng nhìn, bàn tay anh ấy che ngay trước mặt tôi. Khẽ dùng lực, đẩy tôi lùi về phía sau. Anh nhìn rồi chắc mất ngủ lâu dài. Tôi chớp mắt. Biết là anh cũng vì lo cho tôi. Ngoan ngoãn nghe lời anh đẩy tôi về phía sau xe cảnh sát. Đến khi hoàn toàn rời xa khu vực vali, Lộc Minh Sơn mới buông tay, muộn rồi. Tôi lái xe đưa cô về trước. Tôi hử một tiếng. Trong đầu vẫn là hình ảnh chiếc vali ấy này. Lộc Minh Sơn phẩy tay trước mặt tôi, nghĩ gì vậy? Tôi hoàn hồn, kéo. Ngón tay Lộc Minh Sơn chỉ về phía vali phía xa. Cái vali đó tôi hình như đã thấy ở đâu rồi. Không phải hình như. Tôi chắc chắn đã thấy ở đâu đó. Bên hông vali có hình hoa rất quen mắt. Nghe vậy Lộc Minh Sơn cũng hơi sững lại, nghiêm mặt, thật sao? Vậy cô nghĩ kỹ đi. Đây là manh mối rất lớn với vụ án của chúng tôi. Tôi tất nhiên biết. Nhưng càng muốn nhớ ra, ký ức lại càng mơ hồ. Suy nghĩ nửa ngày, đầu óc vẫn là một mớ hỗn loạn. Lộc Minh Sơn thấy thế, bèn lấy điện thoại ra, trước tiên lưu lại cách liên lạc đã. Sau này nhớ ra thì liên hệ tôi bất cứ lúc nào, tôi gật đầu. Trao đổi số điện thoại với anh ấy. Lộc Minh Sơn nhìn tôi, cô tên là gì? Tôi đáp, họ Ôn, Ôn Miên. Lộc Minh Sơn nhìn tôi, chậm rãi nói, trời cũng khuya rồi. Tôi đưa cô về nhà trước. Ngày mai cô đến cục cảnh sát ghi lời khai. Chiếc vali đó. Tối nay về cô nhớ cố gắng nhớ lại. Tôi phẩy tay, không sao. Tôi tự lái xe đến mà. Tự về được. Lộc Minh Sơn lại rất kiên quyết, muộn thế này rồi. Cô là con gái về một mình không an toàn. Xe của cô sẽ có đồng nghiệp tôi lái về giúp. Anh nói đến đây. Tôi cũng ngại từ chối thêm. Phải nói là cậu này vừa đẹp trai vừa tốt bụng. Thế là vui vẻ lên xe. Trên đường về, ban đầu, tôi còn có thể trò chuyện với Lộc Minh Sơn đôi ba câu. Sau đó buồn ngủ quá nên không buồn nói nữa. Tựa đầu vào cửa kính, nhớ đến họa tiết trên vali. Bông hoa ấy quen mắt quá. Tôi rốt cuộc là đã nhìn thấy nó ở đâu. Xe đột ngột phanh gấp. Tôi không phòng bị đập người về phía trước. Dây an toàn siết chặt làm đau lồng ngực. Sao vậy? Tôi xoa ngực tỉnh táo lại. Đến khu chung cư của cô rồi. Lộc Minh Sơn chỉ về phía rào chắn đăng ký phía trước. Tôi đăng ký rồi đưa cô xuống tận dưới lầu. Tôi định nói không cần phiền vậy đâu. Chỉ vài bước chân thôi mà. Nhưng Lộc Minh Sơn đã hạ kính xe. Chào hỏi với chốt bảo vệ. Vài câu đã xong thủ tục, cũng khá có trách nhiệm vì dân. Tôi lẩm bẩm, Lộc Minh Sơn nghe thấy liền mỉm cười. Nên làm thôi, xe nhanh chóng đến dưới lầu. Tôi tháo dây an toàn. Cảm ơn anh, Lộc sếp. Anh cũng về nghỉ sớm đi. Lộc Minh Sơn nhìn tôi. Ánh mắt có chút phức tạp khó diễn tả. Không sao, mai nhớ đến cục cảnh sát nhé. Tôi gật đầu lia lịa. Tôi biết rồi, nhưng Lộc Minh Sơn vẫn chưa mở cửa xe. Mà lại lặp lại, nhất định phải đến. Tôi bĩu môi, tôi đâu có mất trí nhớ. Không cần nhắc đi nhắc lại thế đâu. Nhưng bị ánh mắt sâu thẳm của Lộc Minh Sơn nhìn chằm chằm. Lời trêu đùa bên môi cũng nuốt xuống. Tôi nhất định sẽ đến.
Lộc Minh Sơn lúc này mới hài lòng. Mở cửa xe để tôi xuống. Về đến nhà, tắm rửa dọn dẹp xong. Trời gần sáng rồi. Tôi dựa vào ban công lau tóc. Cố gắng mở mắt đợi máy giặt chạy xong. Vô tình liếc qua. Lại thấy chiếc xe dưới lầu quen mắt vô cùng. Không phải xe của Lộc Minh Sơn sao? Sao anh ấy còn chưa đi? Mang theo nghi hoặc. Tôi cầm điện thoại gọi cho Lộc Minh Sơn. Bên kia nhanh chóng bắt máy. Sao anh còn chưa đi? Tôi thắc mắc, đầu dây bên kia ngập ngừng. Giọng điệu hơi bất thường. Cô đang theo dõi tôi à? Tôi bất lực. Tôi chỉ tình cờ thấy xe anh lúc đang phơi đồ thôi mà. Ai theo dõi ai cơ chứ? Nói đến đây tôi chợt nhận ra điều gì. Cạn lời luôn. Anh đang theo dõi tôi hả? Không, Lộc Minh Sơn không thừa nhận. Xe hết xăng rồi. Chắc không lái nổi về cục. Tôi đang đợi đồng nghiệp đến đón. Lời này thật hay giả tôi không đoán nổi. Chỉ giải thích cho mình là không cần theo dõi tôi đâu. Thật sự là lãng phí lực lượng. Tôi chỉ là một dân câu cá vô tội thôi mà. Lộc Minh Sơn hình như bật cười khẽ. Không nói rõ là đúng hay sai. Chỉ hỏi về chiếc vali. Cô nhớ ra được gì chưa? Tôi ngáp một cái, chưa đâu. Giờ tôi buồn ngủ đến không nghĩ nổi nữa. Thật sự chưa nghĩ ra manh mối nào cả. Lộc Minh Sơn một tiếng, vậy cô nghỉ trước đi. Ngủ dậy rồi nói sau. Nghe giọng anh ấy. Có vẻ không định rời đi. Tôi không khỏi thấy vừa buồn cười vừa bất đắc dĩ. Dứt khoát buông xuôi. Anh ở dưới đó thì theo dõi được gì. Tòa nhà này hành lang thông bốn phía có 4 cửa ra vào lận. Anh mà muốn theo dõi thì lên thẳng nhà tôi đi. Đầu dây bên kia. Chắc là nghe ra ý châm chọc của tôi. Trong chốc lát không nói gì. Ngay lúc tôi định cúp máy thì Lộc Minh Sơn lại đột nhiên lên tiếng, có lý. Vậy tôi lên nhà cô luôn nhé. Cô ở phòng mấy? Hả, ý tôi đâu phải vậy. Khi tôi còn đang hối hận vì lỡ lời. Lộc Minh Sơn lại cười, đùa thôi. Đồng nghiệp tôi đến rồi. Cô nghỉ ngơi sớm đi. Tôi đi trước đây, cúp máy. Tôi vẫn đứng ở ban công nhìn xuống. Quả nhiên, rất nhanh đã thấy đồng nghiệp cùng điều tra hôm trước xuất hiện dưới lầu. Lộc Minh Sơn thấy người thì cũng xuống xe. Cùng đi về phía cổng khu. Vừa đi được vài bước, anh bỗng dừng chân. Quay đầu nhìn. Ánh mắt chuẩn xác rơi đúng chỗ tôi trốn trên ban công. Khoảnh khắc 4 mắt chạm nhau. Tim tôi bỗng đập mạnh. Tự dưng thấy có cảm giác làm chuyện xấu bị bắt tại trận. Điện thoại rung lên. Là tin nhắn của Lộc Minh Sơn, gió trên ban công lớn. Nghỉ sớm nhé, đợi anh ngẩng đầu lên. Dưới lầu đã không còn ai. Xem ra Lộc Minh Sơn thật sự đã rời đi. Chẳng lẽ không phải đến để theo dõi tôi sao? Tôi gãi đầu. Đầu óc mệt mỏi cũng chẳng buồn nghĩ nữa. Phơi xong đồ thì leo lên giường ngủ. Sáng hôm sau tỉnh dậy đã hơn 10 giờ. 8 giờ Lộc Minh Sơn đã nhắn cho tôi. Bảo tôi rảnh thì đến cục cảnh sát làm lời khai. Tôi uể oải trả lời được. Vẫn muốn nằm thêm chút nữa. Đối phương đã gọi điện đến. Lộc sếp, anh coi tôi là nghi phạm à? Canh kỹ vậy sao? Tôi vừa ngáp vừa oán trách, yên tâm. Tôi không chạy đâu, tôi nhất định đi. Không cần cứ nhắc nhở liên tục như vậy. Lộc Minh Sơn cười nhẹ. Hơi bất đắc dĩ, không phải. Tôi chỉ muốn nói. Gần cục cảnh sát đang làm đường, đi xe sẽ rất tắc. Cô dậy chuẩn bị đi, tôi có thể đến đón cô. Tôi xem lòng tốt anh thành gan lừa rồi. Gãi đầu gãi tai một lúc. Tôi lắp bắp, vậy anh đón kiểu gì? Tôi say xe mà. Lộc Minh Sơn khẽ cười, không đi xe buýt. Chờ tôi chút nhé. Anh đến rất nhanh. Khoảng 20 phút sau đã gọi tôi xuống. Tôi còn lờ mờ nghe tiếng gió ở đầu dây bên kia. Tưởng như đang gặp bão vậy. Xuống đến dưới lầu. Từ xa đã thấy. Một chiếc mô tô đen phóng tới. Người lái mặc đồ đen, đội mũ bảo hiểm đen. Ngầu đến không tả. Xe dừng ngay trước mặt tôi. Người lái tháo mũ bảo hiểm. Lộ ra gương mặt đẹp trai của Lộc Minh Sơn. Anh nhướng mày nhìn tôi. Ngón tay ngoắc ngoắc, qua đây nào. Trời ơi, anh ta thật sự đẹp trai không phải dạng vừa đâu bạn bè ạ. Tôi nuốt nước bọt. Theo tiếng gọi của anh, tôi bất giác bước lên một bước. Nhưng ngay sau đó nhớ ra gì đó. Cúi đầu nhìn váy mình, sao anh không nói là đi mô tô? Tôi đã không mặc váy rồi. Lộc Minh Sơn ngẩn người vì pha làm màu của mình. Hơi ngượng gãi đầu, là lỗi của tôi. Hay cô lên thay đồ đi. Tôi thở dài, lại bắt tôi chạy thêm một chuyến. Nghe vậy Lộc Minh Sơn lập tức xuống xe đi theo. Vậy tôi đi cùng cô. Tôi khựng bước, nghi ngờ nhìn anh. Anh có phải muốn nhân cơ hội vào nhà tôi không? Lén tìm chứng cứ. Xem tôi có phải là hung thủ phi tang xác không? Lộc Minh Sơn phá lên cười. Gõ đầu tôi một cái. Cô cảnh giác với tôi dữ vậy sao? Nếu tôi thật sự nghĩ cô là nghi phạm,
Tối qua tôi đã áp giải cô về tận cửa nhà rồi. Thôi được, xét anh còn là công bộc của dân. Tôi tạm tin anh lần này. Nhà tôi ở tầng 6, căn cuối cùng dãy hành lang. Để chứng minh trong sạch, Lộc Minh Sơn thậm chí không bước chân vào nhà tôi, mà đứng ngoài cửa chờ. Xong rồi, mình đi thôi. Tôi thay đồ xong đi ra. Vỗ vai Lộc Minh Sơn, nhìn gì mà đăm chiêu thế. Lộc Minh Sơn chỉ ra xa, khu cô ở vị trí cũng tốt. Trước mặt là trường tiểu học. Cách một con phố là trường mẫu giáo. Chuẩn nhà trong khu học xá luôn. Tôi bĩu môi, tôi mới chuyển đến không lâu. Không tính là nhà trong khu học xá đâu. Sáng sớm rất ồn, chuông phát thanh reo tận 8 lần. Với lại kia không phải trường mẫu giáo, mà là viện phúc, khoan đã. Tôi bỗng khựng lại. Tiếp theo liền vỗ mạnh vào vai Lộc Minh Sơn, tôi nhớ ra rồi. Tôi nhớ ra đã thấy chiếc vali đó ở đâu rồi. Cái đó chắc không phải vali, hoặc không phải dùng như vali. Đó là thùng chứa đồ. Tôi vừa nói vừa kéo Lộc Minh Sơn xuống lầu. Đi vội quá suýt nữa tự vấp ngã. Chậm thôi, Lộc Minh Sơn nhanh tay kéo tôi lại. Sao cô lúc nào cũng hấp tấp vậy? Tôi nghe ra trong giọng anh có sự bất đắc dĩ. Và một chút thân quen mơ hồ khiến tôi hơi sững. Nhưng lúc này vẫn quan trọng hơn. Viện Phúc Lợi hầu như tháng nào cũng nhận đồ quyên góp từ xã hội. Sẽ phân loại vào các thùng khác nhau, rồi phân phát cho các bé theo độ tuổi để sử dụng. Lúc tôi làm tình nguyện từng thấy loại thùng đó. Chắc là thùng chứa đồ cho lớp mẫu giáo nhỡ. Viện Phúc Lợi cách khu tôi rất gần. Như Lộc Minh Sơn nói, chỉ cách một con phố. Lộc Minh Sơn chở tôi đi xe. Chưa đầy 3 phút đã đến cổng Viện Phúc Lợi. Ngày thường hầu như không có khách. Biết được thân phận và lý do đến của Lộc Minh Sơn, Phó viện trưởng tự ra tiếp. Thùng in hoa bên tôi đúng là có khá nhiều. Phó viện trưởng nghĩ một lúc. Nhưng dạo gần đây không có ghi nhận mất mát. Có thể chỉ là trùng hoa văn thôi. Loại thùng này trên thị trường cũng khá phổ biến mà. Câu này cũng có lý. Tuy họa tiết đó so với vali bình thường thì đặc biệt hơn chút. Nhưng cũng không phải chỉ Viện Phúc Lợi mới có. Lộc Minh Sơn nghe vậy, trầm ngâm một lát. Lại hỏi, gần đây bên cô có biến động nhân sự không? Tình hình mấy đứa trẻ vẫn như thường chứ? Biến động à, Phó viện trưởng tra sổ ghi nhân sự, không có. Giáo viên và nhân viên hậu cần bên tôi rất ổn định. Cùng lắm là có người xin nghỉ phép. Chỉ có mấy công nhân giao hàng là có thay đổi. Nhưng họ không được tính vào danh sách nhân viên chính thức. Nên cũng không có ghi chép gì. Nghỉ phép, Lộc Minh Sơn bèn hỏi, gần đây ai nghỉ phép? Viện trưởng nhà chúng tôi bị viêm khớp dạng thấp. Mấy hôm trước mưa to, đau đến mức không dậy nổi. Còn có một giáo viên nữa. Đi thăm lại gia đình nhận nuôi tạm thời. Dự kiến ngày mai sẽ quay lại. Hỏi xong mấy câu đơn giản. Phó viện trưởng còn dẫn chúng tôi đi dạo một vòng trong Viện Phúc Lợi. Xem qua mấy cái thùng chứa. Thật sự không có gì bất thường. Nhưng sắc mặt Lộc Minh Sơn vẫn không mấy thả lỏng. Cho đến khi rời khỏi viện, tôi mới hỏi anh, nơi này có vấn đề à? Khó nói. Lộc Minh Sơn ngoảnh lại nhìn tòa nhà mái ngói đỏ, tường trắng. Lông mày nhíu rất chặt. Nhưng tối qua bên pháp y đã gửi tin. Qua phần thi thể trong vali. Nạn nhân là nữ giới. Tôi nghi có thể là cô giáo đi thăm nhà ấy. Thi thể không còn nguyên vẹn. Trước khi có kết quả đối chiếu DNA, cũng không thể xác định được thân phận. Lộc Minh Sơn đã báo cáo tình hình về cục. Còn tôi thì hỏi anh. Vậy tôi khỏi phải đến cục làm lời khai nữa à? Lộc Minh Sơn nghĩ một lúc. Liền đưa tôi đến một quán cà phê yên tĩnh. Tìm một góc ngồi xuống. Cô hiểu rõ Viện Phúc Lợi này bao nhiêu. Tôi hồi tưởng lại lúc từng làm tình nguyện viên. Nơi này quy mô không lớn. Nhưng mỗi năm được tài trợ khá nhiều. Hơn nữa, nghe nói gần như năm nào cũng có trẻ được nhận nuôi. Nhân sự thì sao? Lộc Minh Sơn vừa hỏi vừa quét mã gọi món. Tôi thấy thế liền nghiêng đầu nhìn màn hình gọi món. Tôi không ăn. Đồ vị matcha đâu nha. Lộc Minh Sơn không ngẩng đầu. Tôi biết, cô cứ nói tiếp. Tôi ngẩn người. À? Anh biết à? Lộc Minh Sơn tay khựng lại. Ngẩng đầu nhìn tôi. Khẽ nhướng mày. À? Cách nói và vẻ mặt đó thật sự rất khác thường. Tôi lập tức lạnh người. Tóm lấy túi định bỏ chạy. Suýt nữa đâm vào ghế bên cạnh. Này, Lộc Minh Sơn thấy thế. Cũng không còn vẻ ung dung ban đầu nữa. Vội vàng vươn tay đỡ tôi, cẩn thận, chỗ đó va mạnh là gãy xương đấy. Nhưng giờ tôi đâu còn tâm trí. Mặc kệ có gãy xương hay không. Hất tay anh ra, dương mắt nhìn chằm chằm. Tay đặt tư thế phòng vệ, anh đừng qua đây. Không thì tôi gọi cảnh sát đấy. Lộc Minh Sơn cười. Cô mà gọi cảnh sát thì chưa biết người đến có phải tôi không nữa. Tôi nghẹn lời. Nhưng vẫn không chịu lép vế. Anh là cảnh sát thì được phép quấy rối con gái à? Còn biết cả sở thích của tôi. Anh là đồ biến thái à?
Tôi nói cho anh biết, tôi có bạn trai rồi đó. Không được, tôi sẽ để bạn trai tôi xử anh riêng. Nghe vậy, Lộc Minh Sơn khựng lại, nheo mắt nhìn tôi. Giọng điệu có phần khó đoán, cô có bạn trai. Cô chắc chứ? Ôn Miên, điều đó có gì không chắc chứ? Tôi tự yêu đương, chẳng lẽ tôi lại không biết à? Tuy là yêu qua mạng, tuy đã mất liên lạc 1 tháng, tuy chưa từng gặp mặt, nhưng người này là thật. Tôi lập tức gật đầu, tất nhiên. Bạn trai tôi cao 1m88, to khỏe lực lưỡng. Tôi chỉ cần gọi, anh ấy sẽ đến ngay. Anh đừng có mà manh động. Nói xong, Lộc Minh Sơn bật cười. Mắt cong cong nhìn tôi. Dường như không biết nên nói gì. Hồi lâu mới thốt ra mấy chữ. Cô thật là... Câu sau chưa kịp nói hết, đã bị tiếng chuông điện thoại cắt ngang. Là điện thoại tôi. Tôi cúi đầu liếc nhìn, lập tức nghiêm mặt. Phất tay với Lộc Minh Sơn, chờ chút. Chuyện riêng gác lại đã. Tôi có chuyện lớn hơn. Lộc Minh Sơn hơi ghen, chuyện lớn gì? Tôi hắng giọng, bạn trai tôi gọi đến đó. Lộc Minh Sơn lập tức sững người. Sắc mặt thay đổi ngay, bạn trai cô. Tất nhiên là không rồi. Tôi chỉ giả vờ vậy thôi. Nhưng người gọi còn quan trọng hơn bạn trai. Là bạn câu cá thân thiết chia sẻ địa điểm tốt với tôi. Phớt lờ nét mặt âm u bất định của Lộc Minh Sơn. Tôi vội vàng nghe máy, alo. Sao vậy, lại có tin tốt chia sẻ với tôi hả? Lại phát hiện chỗ câu nào ngon nữa hả? Chừa cho tôi một bãi với nha. Bên kia cười khẩy. Trong đầu cô ngoài cá còn cái gì nữa không? Lịch khám sức khỏe của cô xếp được rồi đó. Thứ Bảy tuần này nhớ đi nha. Anh trai kia. Bề ngoài trông chỉ là một ông chú da ngăm bình thường. Nhưng, thật ra là phó viện trưởng của một bệnh viện tư khá có tiếng ở vùng tôi. Vì quan hệ thân thiết, mà bệnh viện họ kiểm tra rất toàn diện lại còn giảm giá. Nhóm câu cá của chúng tôi đều đặt lịch khám ở chỗ ông ấy. Niềm vui của tôi lập tức bị dội gáo nước lạnh. Yêu sầu, vâng, tôi biết rồi. Nhưng khi nào thì anh chia sẻ địa điểm mới nữa? Những chỗ anh tìm trước giờ tôi rất thích. Anh Trương cười hề hề. Gần đây tôi cũng để ý một vùng nước. Mấy hôm tới tôi thử câu trước. Tuần sau gửi vị trí cho cô. Tôi tất nhiên đồng ý cái giục. Vui vẻ cúp máy. Xoay đầu lại liền đối mặt với gương mặt cau có của Lộc Minh Sơn. Nhớ ra chúng tôi hình như còn đang trong thế đối đầu. Tôi vội thu lại vẻ hào hứng. Hắng giọng, bạn trai tôi bảo rồi. Nếu anh còn không biết hối cải, cứ nhăm nhe mấy chỗ câu tốt. Anh ấy nhất định sẽ đấu với anh một trận. Lộc Minh Sơn cười lạnh. Đúng lúc cửa quán cà phê bị đẩy ra. Một cảnh sát thò đầu vào, thì ra ở đây. Tiểu Lộc, chúng ta phải quay lại viện phúc lợi lần nữa. Thấy đồng nghiệp, Lộc Minh Sơn cũng lập tức nghiêm mặt. Vô thức hỏi, sao vậy? Có cuộc gọi báo người mất tích. Người mất tích chính là cô giáo của viện phúc lợi đó. Dù tôi rất muốn biết diễn biến tiếp theo, nhưng nói cho cùng tôi cũng không liên quan gì. Hơn nữa thực sự cảm thấy hành vi của Lộc Minh Sơn rất kỳ quái. Không kìm được muốn tránh xa anh ta một chút. Tôi về nhà đây, tôi về ngay bây giờ. Thấy Lộc Minh Sơn quay đầu nhìn tôi. Tôi lập tức đáp, tôi tự về được. Không cần anh đưa. Không được, tôi lập tức từ chối dứt khoát. Lộc Minh Sơn có lẽ không ngờ tôi lại từ chối nhanh đến vậy, mím môi, trông có chút vẻ buồn bực. Ôn Miên, mọi chuyện không như cô nghĩ đâu. Tôi cười gượng. Không sao, tôi hiểu mà. Tôi sẽ không để tâm đâu. Chỉ ghi vào sổ. Dán lên tủ đầu giường. Ngày đêm đọc đi đọc lại, đồ biến thái môi mím. Lộc Minh Sơn mấp máy môi. Cuối cùng chỉ nói, có chuyện gì thì liên hệ tôi bất cứ lúc nào. Tôi gật đầu qua loa. Lộc Minh Sơn lại bổ sung. Gọi điện, nhắn tin, gửi WeChat đều được. Tôi càng gật cho có lệ. Được rồi, biết rồi. Anh đi làm việc đi. Lộc Minh Sơn lúc này mới không cam lòng rời khỏi. Bên trong quán cà phê yên tĩnh lại. Tôi thở phào. Việc đầu tiên là rút điện thoại ra. Chặn số Lộc Minh Sơn luôn. Còn gọi điện, nhắn tin, gửi WeChat. Nghĩ gì vậy, tôi còn tránh không kịp. Làm sao chủ động dâng mình cho được. Chưa kể tôi còn chưa có WeChat của anh ấy. Danh sách bạn bè chẳng có ai đẹp trai như vậy cả. Nghĩ đến đó tôi thở dài. Người yêu qua mạng thì mất tích biệt tăm. Xoay ca ngoài đời lại hơi biến thái, không giống người tốt. Chẳng phải chúng tôi phụ nữ không muốn yêu, mà là bên cạnh chẳng có ai bình thường cả. Mấy ngày sau Lộc Minh Sơn không liên lạc với tôi nữa. Dù có liên lạc tôi cũng không nhận được. Dù sao tôi đã chặn anh ấy rồi. Thứ Bảy đi khám sức khỏe xong. Buổi tối rảnh rỗi, tôi lại vác đồ đi câu cá. Dạo này thời tiết mát mẻ. Người đi câu cũng đông. Tôi vừa dựng cần. Đã nghe phía sau có người gọi, Tiểu Ôn à. Tôi ngoảnh đầu cười, anh Trương. Cắt xong rồi hả?
Dựng cần xong hai chúng tôi vừa câu vừa trò chuyện. Cắt xong rồi, bao giờ có kết quả vậy? Tôi vừa chà nhám lưỡi câu vừa hỏi. Tuần sau, nhanh thì thứ 6. Anh Trương vừa nói vừa ghé lại gần. Giọng hạ thấp đầy bí mật. Anh nghe nói cô tuần trước câu được người. Đúng là việc tốt thì không ai biết. Việc xấu thì truyền khắp nơi. Tôi hơi bất lực, anh ơi. Tin tức của anh lan lẹ quá rồi đó. Anh Trương lập tức nâng cao giọng, thật đó. Tôi còn tưởng họ đồn linh tinh. Tôi vội giơ tay ra hiệu im lặng. Anh Trương cũng hạ thấp giọng ngay. Giờ đồn đủ thứ. Có người nói trong hộp là trẻ con. Có người nói là phụ nữ. Rốt cuộc là cái gì? Tôi nói, bình thường không thấy anh nhiều chuyện vậy đâu. Chi tiết cụ thể tôi cũng không tiện tiết lộ. Dù sao tôi cũng không tận mắt nhìn. Anh Trương gật gù, không tận mắt thấy là đúng rồi. Mơ thấy ác mộng thì không đáng. Câu được một lúc. Lại là một ngày trắng tay. Tôi đang chuẩn bị thu dọn về. Anh Trương đột nhiên đề nghị. Hôm nọ tôi lại tìm được một chỗ ngon. Ít người, nhiều cá. Có muốn qua đó thử không? Nhìn hộp mồi. Thôi để lần sau đi, hôm nay tôi chưa thả ổ. Anh Trương cũng không ép. Hẹn tôi lần sau. Quay lại bãi đỗ xe. Tôi bật đèn thu dọn đồ câu. Bên cạnh xe tôi đỗ một chiếc SUV. Chiếc xe đó tôi quen. Là xe của anh Trương. Xe của dân câu cá chẳng có cái nào ra hồn. Bẩn thỉu xộc xệch. Tưởng xe mình đã đủ thảm. Nhưng nhìn xe anh Trương. Nắp cốp có mấy vết xước lạ hình thù kỳ dị. Lõm vào, không biết va chúng ở đâu. Anh Trương đúng là dân câu chính hiệu. Tôi âm thầm cảm thán. Cất đồ xong lái xe rời đi. Về đến nhà đã gần 11 giờ. Vừa lái xe tới dưới lầu. Tôi thấy một bóng người quen thuộc. Là Lộc Minh Sơn. Anh ta sao lại đến? Tôi sững người. Chậm rãi dừng xe. Hạ cửa sổ xe một cách do dự. Sao anh lại ở đây? Dạo này không liên lạc được với cô. Anh nhìn tôi. Vẻ mặt có chút mỏi mệt. Lo cô xảy ra chuyện nên đến xem sao. Nghe vậy tôi có hơi chột dạ. Không liên lạc được là vì tôi chặn anh mà. Tôi thì có chuyện gì? Chỉ là đi câu cá thôi. Tín hiệu không tốt nên không nhận được cuộc gọi. Vừa nói tôi vừa rút điện thoại. Nhanh chóng gỡ chặn số anh ấy. Điện thoại lập tức rung liên tục. Toàn là cuộc gọi nhỡ của anh. Lộc Minh Sơn chắc chắn thấy động tác nhỏ của tôi. Nhưng anh không vạch trần. Chỉ cười nhẹ, không sao, cô không sao là được. Muộn rồi, về nghỉ ngơi sớm nhé. Tôi hơi bất ngờ liếc anh một cái. Dưới ánh đèn, quầng thâm dưới mắt Lộc Minh Sơn rất rõ. Trông như đã lâu không nghỉ ngơi tử tế. Im lặng mấy giây. Tôi vẫn thấy áy náy. Lẩm bẩm, tôi thật sự không sao. Anh không cần phải lo cho tôi đâu. Anh hiểu ý tôi mà. Tôi là người có bạn trai rồi. Dù không có. Chỉ riêng cái kiểu âm thầm điều tra sở thích của người khác này của anh. Cũng đủ khiến người ta sợ rồi. Từ nam thần khiến tôi rung động. Biến thành bệnh nhân tâm thần. Lộc Minh Sơn mấp máy môi. Vài giây sau mới cất lời. Giọng có chút bất lực, ôn miên. Có phải vì không thích tôi nên cô mới giả vờ không nhận ra không? Hả? Sao tự nhiên lại nói đến chuyện thích hay không thích? Tôi đâu có nói gì đâu. Chắc là do biểu cảm tôi quá ngơ ngác. Lộc Minh Sơn mím môi. Lại mở miệng xin lỗi, là tôi tự mình đa tình. Không phải, đợi đã. Tôi mở cửa xe chạy theo anh ấy. Nói rõ ràng đi. Trời ơi anh bị sao vậy? Tay tôi vừa chạm vào tay Lộc Minh Sơn. Thì thấy thân hình anh bỗng lảo đảo. Nếu không phải tôi nhanh tay đỡ. Chắc anh đã ngã đau lắm rồi. Anh đừng có giả vờ ngã đòi bồi thường nha. Tôi có làm gì đâu. Lộc Minh Sơn cúi người ôm bắp chân. Vẻ mặt hơi đau, đứng lâu quá, chân tê rồi. Tôi sững lại, anh đợi tôi bao lâu rồi? Lộc Minh Sơn bĩu môi, chưa tới 1 tiếng đâu. Anh ngốc à? Tôi thực sự cạn lời. Gọi không được, nhắn không xong. Thế chẳng nói lên điều gì rồi sao? Sao anh còn đứng đợi? Vì tôi lo cho sự an toàn của em. Cũng muốn có một câu trả lời. Lộc Minh Sơn nắm lấy tay tôi. Ánh mắt sâu thẳm, ôn miên. Em là vì gặp tôi mà không thích tôi nữa sao? Khoan đã, chữ thích này từ đâu ra vậy? Tôi chết lặng. Dù đúng là tôi có hơi thích Lộc Minh Sơn. Nhưng quen nhau còn chưa tới nửa tháng. Tôi làm sao mà yêu nổi, cho tôi hỏi cái. Lộc Minh Sơn rõ ràng cũng nhìn ra điều gì đó từ nét mặt tôi. Giọng anh đầy kinh ngạc, nửa tháng rồi. Ôn miên, em vẫn chưa nhận ra tôi là ai sao? À, tôi dè dặt hỏi. Tôi nên nhận ra điều gì à? Lộc Minh Sơn làm mặt như muốn ngất. Anh nhắm mắt. Điều chỉnh cảm xúc rồi mở miệng, đưa điện thoại đây. Nhập số tôi vào tìm bạn trên WeChat. Rồi bấm tìm. Tôi làm từng bước như anh nói. Nhập số tìm bạn. Một cái tên vừa quen thuộc vừa xa lạ hiện lên.
Tôi sững người. Vài giây sau tôi từ từ ngẩng đầu, nhìn khuôn mặt nghiêm túc của Lộc Minh Sơn, mỉm cười lúng túng, "Chào anh." Bạn trai, ai mà ngờ được. Lộc Minh Sơn chính là người yêu qua mạng. Tên Sơn trung lộ của tôi. Lộc Minh Sơn cúi mắt, giọng mang chút tủi thân. Vì phải truy bắt tội phạm ở tỉnh khác mất 3-5 ngày. Không kịp nhắn tin trả lời. Mà em đã muốn chia tay tôi sao? Tôi há miệng. Hồi lâu mới thốt được mấy chữ. Thì anh cũng nên nói trước một tiếng chứ. Ai mà yêu nhau. Chịu nổi việc đối phương mất liên lạc vài 3 ngày. Lộc Minh Sơn nghe vậy càng ấm ức. Tôi đã nói là nhiệm vụ không tiện tiết lộ. Nhưng trước khi đi tôi đã nhắn là sẽ bận. Em không để ý. Kết thúc nhiệm vụ tôi tìm em. Thì em đã chặn tôi rồi. Nghe vậy, tôi khẽ hít một hơi lạnh. Đúng rồi, vì anh không trả lời tin. Tôi tức quá nên chặn anh. Rồi quên luôn chuyện này. Nhưng anh nói là có nhắn trước nhiệm vụ. Sao tôi không nhớ gì cả? Lộc Minh Sơn lập tức rút điện thoại ra chứng minh. Mắt tôi đầu tiên đập vào dòng ghi chú của anh dành cho tôi. Bạn gái, phiên bản đã gặp mặt. Phát hiện ánh mắt tôi. Lộc Minh Sơn nhớn mày, sai à? Tôi đâu dám nói gì. Trong khung trò chuyện, Lộc Minh Sơn gửi cho tôi rất nhiều tin. Ví dụ như, không ngờ hôm nay gặp nhau. Bảo bối đúng là cao thủ câu cá. Ví dụ như, bảo bối không nhận ra tôi không phải biến thái nha. Còn có, bạn trai. Ngoài tôi ra em còn bao nhiêu bạn trai nữa? Không ngoại lệ. Tất cả tin nhắn đó đều có dấu chấm than đỏ nổi bật phía trước. Cảm giác tội lỗi và hối hận càng lúc càng tăng khi thấy những tin không gửi được đó. Tôi lướt lên thật nhanh. Cuối cùng cũng thấy dòng liên quan, Sơn trung lộ bảo bối. Tôi gần đây công việc có biến động. Sẽ rất bận. Nếu phản hồi không kịp đừng vội. Thấy được tôi sẽ trả lời ngay. Lộc Minh Sơn thật sự đã nhắn. Còn tôi đúng thật không trả lời. Không thể nào. Đối mặt ánh mắt đầy oán trách của Lộc Minh Sơn, tôi lập tức mở điện thoại mình ra kiểm tra. Tôi nhớ là tôi chưa từng nhận được tin đó. Tay trỏ vào màn hình. Tôi tìm đến đoạn trò chuyện hôm đó. Đưa trước mặt Lộc Minh Sơn, anh xem. Tôi thật sự không nhận được. Cũng chưa từng hiện thông báo. Lộc Minh Sơn cũng lướt xem. Lông mày nhíu lại, sao lại thế này? Tôi nhìn chằm chằm màn hình điện thoại. Vài giây sau chậm rãi lên tiếng. Anh có nghe nói đến máy trái cây nuốt trời không? Nghĩa là, loại máy này có thể nuốt trọn mọi thứ. Tin nhắn bị kẹt khi truyền tải, rồi trôi tuột đi. Từ đó trở đi không còn liền mạch nữa. Lộc Minh Sơn im lặng hồi lâu. Nghiến răng nghiến lợi mở lời. Nghĩa là vì một cái điện thoại mà tôi suýt đánh mất tình yêu này sao? Tôi sợ anh ném luôn điện thoại tôi. Vội vàng cười ngọt, ai nói là đánh mất, đâu có. Bảo bối, em 1 tháng không được nói chuyện với anh. Em nhớ anh chết đi được. Lộc Minh Sơn nhìn tôi vài giây. Cuối cùng không nhịn được quay mặt đi cười. Cười xong còn vươn tay nhéo má tôi. Như chút giận. Đừng tưởng nói vài câu dễ nghe. Làm vài biểu cảm đáng yêu là tôi tha thứ cho em nhé. Tôi chớp mắt. Lập tức lao đến ôm lấy anh, vậy thì như này nè. Lộc Minh Sơn đứng không vững. Suýt nữa bị tôi đè ngã. May mà tựa vào nắp capo xe. Chúng tôi mới không lăn ra đất. Em làm sao vậy? Tôi xoa mặt anh. Thử thăm dò, anh không phải là đang hơi yếu đuối đó chứ? Thế nào là không phải đàn ông thực thụ? Lộc Minh Sơn lập tức phản bác, chỉ là tôi chưa ăn. Hơi hạ đường huyết thôi. Sao phải tự hành mình thế? Nghe vậy tôi do dự vài giây. Vẫn hơi thẹn thùng mà hỏi, vậy, này, anh có muốn lên nhà tôi không? Tôi gọi đồ ăn cho anh. Lộc Minh Sơn cười. Dứt khoát tựa vào capo xe. Ngón tay lướt nhẹ sau gáy tôi. Gặp tình huống như thế này, người ta thường bảo là nấu cháo rồi ăn mì đấy. Tôi trợn trắng mắt. Vậy anh đi với người nấu cháo ăn mì ấy đi. Đùa thôi, tôi có bạn gái rồi mà. Lộc Minh Sơn xoa đầu tôi. Tôi tất nhiên sẽ đi với bạn gái. Về đến nhà tôi gọi món mì vằn thắn gần nhất. Lộc Minh Sơn ngồi trong phòng khách. Chân mang dép dùng một lần. Trông có chút gò bó. Tôi thấy buồn cười. Trêu anh, sao giờ không gọi bảo bối nữa rồi? Lộc Minh Sơn vành tai đỏ bừng. Đang định nói gì? Ánh mắt lại rơi vào tủ trưng bày của tôi. Bỗng trợn tròn mắt, bảo bối. Cái cần câu tôi tặng sao em không dùng? Tôi nhìn theo. Đó là món quà 520 anh tặng tôi. Cần câu Daiwa gần 2.000 tệ. Tôi tiếc không nỡ dùng. Đúng rồi, Lộc Minh Sơn chợt nhớ ra gì đó. Hỏi tôi, em có biết người tên Thẩm Tiểu Hà không? Tôi mơ hồ lắc đầu, ai cơ? Lộc Minh Sơn thở dài. Chính là cô giáo bị mất tích ở Viện Phúc Lợi. Hôm qua kết quả đối chiếu BMA đã có. Xác định thi thể trong vali chính là cô ấy. Tôi thấy lạ.
Thế sao anh nghĩ tôi có quen người đó? Lộc Minh Sơn đáp. Một là vì em từng làm tình nguyện viên ở Viện Phúc Lợi. Hai là vì bên kỹ thuật của chúng tôi tìm thấy vài chất trong cơ thể cô ấy. Giảm áp rồi xác định có thành phần Osaka. Nghe tới đó tôi bừng tỉnh. Cái Osaka đó tôi quá rành. Đó là một trong những loại mồi câu kinh điển. Chẳng lẽ cô đó cũng là dân câu cá? Tôi cố lục lại trí nhớ. Trong số dân câu quen biết không có ai như vậy. Có ảnh không? Cho tôi xem thử. Lộc Minh Sơn đưa cho tôi một tấm ảnh. Tôi nhìn cô gái trẻ xinh đẹp trong ảnh. Không khỏi nghi ngờ, nhìn chẳng giống dân câu gì cả. Hay là, tôi hỏi trong nhóm câu cá giúp anh nhé. Nghe vậy, Lộc Minh Sơn hỏi ngược. Nhìn cô ấy không giống người hay câu cá sao? Không giống lắm, tôi phóng to ảnh nhìn kỹ. Anh xem tay cô ấy. Bỏ hiệu ứng làm đẹp ra. Tay cô ấy không giống người thường xuyên tiếp xúc với nước. Trong ảnh, tay Thẩm Tiểu Hà thon gọn mịn màng, trắng trẻo mượt mà. Rồi nhìn lại tay tôi. Tôi định giơ tay so cho Lộc Minh Sơn xem. Nhưng lại thấy ngại. Tay tôi không đẹp. Thường xuyên phơi nắng, dầm nước, không chăm sóc. Thô ráp và đen. Đang do dự. Mu bàn tay bỗng ấm lên. Lộc Minh Sơn nắm tay tôi. Đưa lên môi khẽ hôn, mất cái này thì được cái kia. Bảo bối là tay câu cá cử khôi cơ mà. Tôi lập tức cười. Anh chắc không phải đang châm chọc tôi đấy chứ? Tôi dám khẳng định không? Lộc Minh Sơn mở app mua sắm. Thật ra tôi định mua cho em một bộ chăm sóc tay. Nhưng nhiều loại quá. Tôi cũng không rõ em thường dùng gì. Nên cho hết vào giỏ hàng rồi. Giờ em xem thử rồi chọn luôn nhé. Tôi nghiêng đầu nhìn. Thấy giỏ hàng của Lộc Minh Sơn đầy những món đồ con gái hay dùng. Không khỏi sững người, tất cả là mua cho tôi sao? Lộc Minh Sơn gõ đầu tôi, không thì cho ai. Tôi đâu có bạn gái thứ hai. Anh vừa nói vừa vòng tay ôm tôi. Giọng có chút u oán, em chuyển nhà mà không nói tôi biết. Sau khi em chặn tôi gửi không ít đồ và đồ ăn về địa chỉ cũ. Kết quả toàn bị trả lại hoặc để shipper xài. Nghe vậy tôi thấy hơi buồn. Công bằng mà nói, Lộc Minh Sơn làm bạn trai rất tốt. Anh biết mọi sở thích của tôi. Nhớ rõ từng dịp lễ. Sự quan tâm, chiều chuộng, tình cảm đều thể hiện rất rõ. Chỉ là thi thoảng lại mất liên lạc. Nghĩ đến đây tôi nhéo má anh. Anh thử mất tích thêm lần nữa xem. Không dám, Lộc Minh Sơn vùi đầu vào vai tôi. Người đã bị em giữ chặt thế này rồi. Còn dám mất tích gì nữa? Nói đến chuyện mất tích, tôi liền nhớ đến Thẩm Tiểu Hà. Hỏi, chẳng phải cô ấy đi thăm gia đình nhận nuôi sao? Các anh không hỏi mấy nhà đó à? Lộc Minh Sơn thở dài, có liên hệ rồi. Nhưng mấy nhà đó đều nói, cô ấy đã kết thúc chuyến thăm từ sớm. Theo lý thì 3 ngày trước phải về lại thành phố rồi. Suy đi tính lại, tôi vẫn cảm thấy Viện Phúc Lợi có vấn đề nhất. Thế là đập vai Lộc Minh Sơn. Hay là tụi mình quay lại viện xem thử. Sáng ngày mùng 1, tôi và Lộc Minh Sơn lại đến Viện Phúc Lợi. Vừa đi đến gần quảng trường nhỏ, đã nghe thấy phía trước có người nói chuyện. Hình như có xe đến thăm trẻ. Va phải bức tượng trong sân. Tôi đại khái nhớ, ở vị trí đó có tượng thiên sứ. Đặt ở đó thật không hợp lý. Lùi xe dễ va phải cánh thiên sứ. Nghe tiếng tranh cãi, tôi và Lộc Minh Sơn cũng không định xen vào. Định bước nhanh đi qua. Nhưng tôi vô tình liếc một cái. Lập tức sững người. Vết lõm ở đuôi xe kia. Sao nhìn quen thế? Đó chẳng phải là vết lõm ở xe anh Trương sao? Tôi bảo sao nhìn vết lõm kỳ quái vậy? Hóa ra là một nửa cánh thiên sứ. Nghe tôi nói, Lộc Minh Sơn khẽ nhíu mày, anh Trương. Tôi đáp lấy lệ. Gãi gãi cằm, chính là bạn trai trước đó đó. Cái gì? Thấy Lộc Minh Sơn sắp nổi đóa. Tôi vội giải thích lại toàn bộ ngọn ngành. Chỉ là xe anh Trương cũng có vết lõm như vậy. Cũng có thể là tôi suy nghĩ nhiều. Không chắc là va ở đây. Nhưng Lộc Minh Sơn lại không nghĩ vậy. Nếu Thẩm Tiểu Hà không phải dân câu cá, vậy mùi Osaka trong người cô ấy giải thích sao đây? Còn anh Trương của em thì vừa hay lại là dân câu cá. Lại vừa hay trên xe còn có vết lõm đó. Chừng đó trùng hợp liệu có hơi quá nhiều không? Nghe anh nhấn mấy chữ anh Trương của em đầy chua chát. Tôi không nhịn được bật cười, anh ghen gì dữ vậy? Anh Trương gần 50 rồi đó. Con còn 2 đứa rồi kìa. Lộc Minh Sơn ồ một tiếng. Em hiểu rõ anh ta ghê. Tôi giờ khóc giờ cười. Túm lấy cái miệng đang lải nhải của Lộc Minh Sơn nhéo một cái. Rồi kéo lại hôn lên má anh, chuyên nghiệp lên đi Lộc sếp. Mặt Lộc Minh Sơn lập tức đỏ bừng. Em sao không nói trước đã hôn tôi vô tội mà. Hôn cũng phải báo trước sao. Yêu anh mà lắm quy tắc vậy. Lộc Minh Sơn nghẹn họng, gầm nhẹ một tiếng.
Cuối cùng chỉ bực tức nhéo má tôi. Cô tin không Ôn tiểu thư? Phía trước không xa có người gọi tôi. Tôi ngẩng đầu nhìn. Thì ra là viện trưởng Trương Viện của Viện Phúc Lợi. Tôi chào ông rồi nói rõ mục đích. Trương Viện gật đầu, lên văn phòng tôi nói chuyện nhé. Tôi ra hiệu với Lộc Minh Sơn. Rồi theo ông Trương lên lầu. Trước đây tôi chưa từng nói chuyện riêng với ông. Chỉ quen mặt. Lần đầu lại gần ông thế này, nhìn kỹ, luôn cảm thấy có điều gì đó không ổn. Trong văn phòng, ông Trương thở dài. Chúng tôi cũng không ngờ lại xảy ra chuyện như vậy. Tiểu Thẩm ở đây hơn 3 năm rồi. Thật sự là một giáo viên tốt. Chúng tôi nhất định sẽ phối hợp hết mình với cảnh sát. Những câu này hôm trước cảnh sát đến ông ấy cũng đã nói nhiều lần. Lộc Minh Sơn rõ ràng không muốn khách sáo. Vẫn truy hỏi, hồ sơ mấy gia đình cô Thẩm đến thăm lần trước. Phiền ông cho chúng tôi xem lại. Trương Viện xoay ghế. Nhìn tủ sách sát tường sau lưng. Tôi có bản sao lưu ở đây. Mấy gia đình đó đều trong vòng 2 năm gần đây. Nằm trong mấy hộp này. Nói rồi ông lấy ra mấy hộp tài liệu lớn, đều rất đầy đủ. Hộp khá nặng. Ít nhất cũng phải 5, 6 cân. Lộc Minh Sơn và đồng nghiệp xem tài liệu. Tôi thì quan sát những hộp hồ sơ bên trong phòng. Các hộp này được sắp xếp theo thứ tự thời gian. Rõ ràng phần trên là mấy năm gần đây, còn rất mới. Phía dưới thì, khoan đã. Ánh mắt tôi dừng lại ở một chỗ trống ở hàng thứ tư từ dưới lên. Tại sao chỗ đó lại không có hộp hồ sơ? Là bị lấy đi, hay vốn dĩ thiếu một hộp? Tôi nhìn hộp hai bên, tính ra, hộp đó lẽ ra thuộc về khoảng năm 2020. Tài liệu nhận nuôi. Trương Viện thấy tôi nhìn chăm chú. Chủ động giải thích. Là do thời kỳ dịch nên không có ghi chép tương ứng. Tôi gật đầu. Nhưng trong lòng vẫn cảm thấy bất thường. Cho đến khi rời khỏi Viện Phúc Lợi, tôi vẫn nghĩ mãi về cái hộp đó. Còn Lộc Minh Sơn trên đường cũng rất im lặng. Như đang suy nghĩ điều gì. Nghĩ gì vậy? Tôi vỗ nhẹ anh một cái. Lộc Minh Sơn bừng tỉnh. Chỉ vào cái hộp lúc nãy. Tôi thấy cái hộp đó rất đáng nghi. Tôi ngạc nhiên, sao lại vậy? Lộc Minh Sơn nói, báo cáo khám nghiệm đã có. Thẩm Tiểu Hà bị vật nặng đánh vào đầu, gây xuất huyết não dẫn đến tử vong. Kích thước và góc cạnh của hộp đó khớp với vết thương trên đầu nạn nhân. Tôi bỗng nảy ra một giả thuyết. Có thể Thẩm Tiểu Hà đã phát hiện điều gì đó trong văn phòng viện trưởng, rồi bị người khác dùng hộp hồ sơ đánh chết. Biết đâu điều cô ấy phát hiện chính là liên quan đến hộp hồ sơ bị thiếu đó. Lộc Minh Sơn gật đầu, tôi cũng nghĩ vậy. Giờ tôi sẽ quay về cục xin lệnh khám xét. Cảnh sát hành động. Tôi là dân thường nên không tiện tham gia. Lộc Minh Sơn đưa tôi về nhà trước. Tôi đi đây. Em nhớ giữ an toàn. Tôi phẩy tay với anh, mở cửa xe không được. Tôi ngoái đầu nhìn Lộc Minh Sơn, mở cửa giúp em đi. Lộc Minh Sơn khẽ nhướng mày. Giọng có ẩn ý, muốn xuống xe phải báo cáo sao? Tôi lập tức phản ứng. Bất lực dướn người hôn nhẹ lên má anh một cái. Đúng là trẻ con quá đi. Lộc Minh Sơn vốn định tôi hôn xong thì thôi. Ai ngờ tay anh áp nhẹ sau gáy tôi. Anh nghiêng đầu. Đôi môi gần như chạm vào khóe môi tôi. Trẻ con thì cho em xem báo cáo trẻ con. Không hôn nữa là không được xuống xe đâu. Tôi nhịn cười giả vờ không hiểu. Vậy phải thế nào mới được xuống xe? Hơi thở của Lộc Minh Sơn thoáng dồn dập. Một giây sau nụ hôn nóng bỏng rơi xuống. Ít nhất phải như vậy. Nụ hôn này không kéo dài. Nhưng lúc buông ra cả hai đều thở không ổn định. Lộc Minh Sơn vẫn tay đặt sau cổ tôi. Giọng dịu nhẹ. Bớt bớt trên cổ em đẹp lắm. Như cánh hoa vậy. Tôi sững người rồi chợt hiểu ra. Thì ra anh nhận ra tôi nhờ cái bớt đó. Lúc yêu qua mạng tôi từng nói qua. Không chỉ vì cái đó. Lộc Minh Sơn khẽ thở ra rồi cúi đầu. Chóp mũi chạm nhẹ vào mũi tôi rất thân mật. Còn vì em là Ôn Miên. Lộc Minh Sơn thích Ôn Miên. Nên chỉ cần nhìn là nhận ra ngay. Tên này đúng là biết nói lời ngọt. Tôi tiễn anh rời đi. Lên nhà mà cứ thấy lòng ngứa ngáy. Vừa đi vừa nghĩ có nên thưởng gì cho anh không. Về đến nhà chưa lâu điện thoại rung lên. Tôi nhìn một cái. Bất ngờ là anh Trương. Nói là kết quả khám sức khỏe của tôi có rồi. Tiện đường sẽ mang qua cho tôi. Nếu là trước đây tôi chắc không dám phiền anh. Nhưng bây giờ tôi đúng là có chút nghi ngờ. Nghĩ ngợi một lúc tôi nhắn tin cho Lộc Minh Sơn. Rồi cảm ơn anh Trương. Gửi vị trí khu nhà cho anh. Anh Trương lái xe đến rất nhanh. Tôi chờ ở cổng khu khoảng 10 phút. Là đã thấy xe anh ấy tới nơi. Vẫn là chiếc SUV đó. Nhưng rõ ràng đã rửa xe rồi. Nhìn sạch sẽ hơn hẳn. Trên bảng điều khiển phụ còn đặt 2 con búp bê bé trai trần truồng. Cười tươi rói. Anh còn mất công chạy chuyến này nữa. Xe dừng hẳn. Tôi nhìn qua cửa sổ xe hạ xuống. Chào hỏi anh Trương. Cảm ơn anh nha.
Anh Trương, không có gì. Anh tiện đường về nhà. Nhớ là nhà cô cũng cùng hướng. Nên tiện đường thôi. Anh cười nhạt. Đưa tôi một tập hồ sơ. Tôi nhận lấy, hơi khựng lại, độ dày này là lạ. Anh Trương, tôi mở ra xem thử luôn. Quả nhiên thiếu vài hạng mục trong báo cáo. Bản báo cáo này không đầy đủ nha. À, tôi thấy để ra ngoài rồi thì tiện cầm cho cô. Chắc do nhân viên quên bỏ vào. Anh Trương trách nhẹ. Lắc lắc tay cầm rồi mở cửa, vậy cô lên xe đi. Tôi chở cô đến bệnh viện in lại một bản. Tôi cúi đầu nhìn điện thoại. Một tiếng rồi bước lên ghế phụ. Bệnh viện Tư đó. Cách nhà tôi tầm mười mấy cây số. Vừa qua 2 giờ. Đường khá vắng. Anh Trương lái xe rất nhanh. Tôi nhìn hai con búp bê lắc lư trên bảng điều khiển. Mở lời, anh Trương. Tôi nhớ anh nói có 2 con trai phải không? Thật là có phúc. Anh Trương miễn cưỡng cười, phúc gì đâu. Một đứa ở nước ngoài không về. Một đứa từ nhỏ sức khỏe đã yếu, ngày nào cũng phải uống thuốc. Tôi tiếp lời. Sức khỏe yếu là yếu thế nào vậy anh? Anh Trương im lặng một lúc. Gan có dị tật bẩm sinh về trao đổi chất. Tôi nghe rồi. Biết bệnh này không có cách chữa hữu hiệu. Chỉ có thể chọn phương án ghép tạng. Mà anh Trương lại là phó viện trưởng bệnh viện Tư. Nghĩ tới đây tôi khựng lại. Chợt nhớ ra. Viện Phúc Lợi mỗi năm đều có đợt khám sức khỏe. Hình như đều do bệnh viện Tư của anh ấy tài trợ. Mà viện trưởng và anh Trương cùng họ Trương. Không khí trong xe im lặng hẳn. Tôi quay sang nhìn anh Trương. Có phải Thẩm Tiểu Hà đã phát hiện ra gì không? Anh Trương không nói gì. Bầu không khí trong xe còn nặng nề hơn im lặng. Tôi nhìn ra cửa sổ xe. Phát hiện đây không phải đường đến bệnh viện Tư, mà giống như đang đi ra vùng ngoại ô. Thẩm Tiểu Hà là một giáo viên tốt. Anh Trương bỗng lên tiếng. Nhưng vấn đề là cô ấy quá tốt, quá có trách nhiệm. Anh vừa nói vừa châm điếu thuốc. Mặt mũi trong làn khói mơ hồ không rõ. Chuyện này vốn đã là quá khứ. Một đứa trẻ được nhận nuôi. Trong hàng chục ngàn đứa được nhận mỗi năm. Chỉ là một đứa rất bình thường. Lẽ ra chẳng ai nhớ, chẳng ai nhắc tới. Nhưng Thẩm Tiểu Hà lại biết. Còn muốn đi thăm cậu bé ấy. Anh Trương thở dài. Giọng nói khẽ run. Tôi cũng hết cách rồi. Tôi là một người cha. Tôi chỉ muốn con tôi sống tiếp. Trương Thành An có 2 đứa con. Con lớn học tiến sĩ y khoa ở Mỹ. Đã 6-7 năm không về nước. Con út từ nhỏ đã yếu ớt bệnh tật. 10 tuổi thì ghép gan. Mà người hiến gan. Là một cậu bé mà Trương Thành An nhận nuôi năm 2020. Lúc đó tôi gần như hết hy vọng. Đã định buông xuôi. Nhưng trùng hợp thay. Lần khám cho lứa trẻ mới nhập viện Phúc Lợi đó. Tôi phát hiện ra nguồn gan phù hợp. Trương Thành An rít mạnh một hơi thuốc. Giọng nghẹn. Cô biết không? Loài người là giống loài không thể thấy được hy vọng. Chỉ cần lóe lên một chút hy vọng. Chỉ cần có chút tia sáng. Dù tan xương nát thịt cũng cam lòng đánh cược. Cậu bé được nhận nuôi hè năm 2020 đó. Đến mùa đông. Cũng chính tay tôi đưa nó lên bàn mổ. Tôi không cần toàn bộ lá gan của nó. Chỉ cần một nửa. Thậm chí 40% là đủ. Gan là cơ quan duy nhất có thể tái sinh trong cơ thể. Người khỏe mạnh dù cắt bỏ 60% đến 70% gan. Phần còn lại vẫn có thể phục hồi gần như cũ sau vài tháng. Nên nó sẽ không chết. Không đáng chết. Nhưng tôi đã xem nhẹ virus. Cảm cúm với một đứa trẻ đã tổn thương nội tạng. Là chí mạng. Con trai tôi có thể được chăm sóc rất tốt. Được dưỡng tại viện điều dưỡng biệt lập. Còn cậu bé đó không có vận may như thế. Bị cơn sốt cao dễ dàng lấy đi mạng sống. Tôi rất biết ơn nó. Tôi dựng bia mộ cho nó. Còn chôn nó ở khu mộ đẹp và đắt nhất thành phố. Vốn không ai biết chuyện này. Cậu bé chỉ được coi là mất vì cúm virus. Nhưng Thẩm Tiểu Hà, con tiện nhân đó lại biết. Cô ta đến nhà tôi. Lén vào phòng làm việc. Cô ta biết tất cả. Giọng nói và vẻ mặt Trương Thành An trở nên dữ tợn khi nhắc đến cái tên Thẩm Tiểu Hà. Anh ấn mạnh tàn thuốc lên hộp tì tay. Mặc kệ tiếng cháy xém trên da ghế vang lên. Lạnh lùng nói. Cô ta nhìn thấy rồi thì thôi đi. Sao còn dám quay lại viện Phúc Lợi. Tìm hồ sơ nhận nuôi năm xưa. Con ngốc đó đến chết cũng không hiểu. Viện trưởng Trương và Trương Thành An cùng họ Trương. Nên họ là người thân trực hệ. Bề ngoài tôi tỏ ra bình thản. Nhưng tay đã vô thức siết chặt điện thoại. Vậy là anh và viện trưởng đã giết cô ấy trong phòng làm việc. Ban đầu chúng tôi không định giết cô ta. Trương Thành An thở ra một hơi, xoa mặt. Nhưng lúc đó tôi kích động. Không nhịn được, dùng hộp hồ sơ đập vào đầu cô ta. Cô ấy ngã xuống. Tôi định đỡ cô ấy dậy. Nhưng cô ấy không dậy nữa. Cô ấy nằm trên đất, giả chết. Tôi hiểu ý cô ấy. Tôi từng gặp quá nhiều loại người thế này. Hắn chỉ muốn tống tiền.
muốn nắm được điểm yếu của chúng tôi để đòi tiền. Con tiện nhân đó đâu quan tâm đứa trẻ sống chết thế nào. Chỉ muốn tiền. Cô ta hoàn toàn không hiểu. Tôi làm vậy chỉ để con trai tôi sống tiếp. Còn cô ta thì chỉ nghĩ tới, không phải như vậy. Tôi ngắt lời hắn. Cúi đầu nhìn màn hình điện thoại. Thẩm Tiểu Hà không phải muốn tống tiền anh. Cô ấy để tâm đến cậu bé đó. Vì đó là em trai ruột của cô ấy. Trên màn hình, Lộc Minh Sơn gửi cho tôi một bức ảnh. Thẩm Tiểu Hà đang ôm một cậu bé nhỏ. Hai người có đến 7 phần giống nhau. Cùng đôi mắt đen, sống mũi cao. Cười lên mắt cong cong, sáng rực rỡ. Tôi nhìn hai người trong ảnh cười rạng rỡ. Mũi cay cay. Cũng như anh muốn cứu con trai anh. Thẩm Tiểu Hà. Chỉ là muốn tìm lại người em thất lạc của mình mà thôi. Không khí trong xe bỗng lặng ngắt. Trương Thành An nhìn chằm chằm vào kính chắn gió. Không có bất kỳ phản ứng nào. Chỉ lặng lẽ nhìn về phía trước. Tôi khẽ thở ra. Cũng nhìn về con đường trước mặt, anh nên hiểu. Cảnh sát sẽ sớm lần ra anh. Vậy mà giờ anh còn đến tìm tôi. Tôi chỉ có thể nghĩ theo một chiều. Cúi đầu nhìn tờ kết quả kiểm tra sức khỏe mỏng trên tay. Giọng tôi trầm xuống. Tôi nghe nói nếu ghép gan thành công, không có biến chứng lớn, tỷ lệ sống sau 5 năm có thể lên tới hơn 85%. Tính thử xem. Đã qua một kỳ 5 năm rồi. Chẳng lẽ con trai anh lại có vấn đề? Cần người hiến gan nữa rồi. Nghe vậy Trương Thành An rốt cuộc có phản ứng. Hắn quay đầu đột ngột. Nắm chặt lấy cánh tay trái của tôi. Giọng run rẩy không thể hình dung. Tiểu Ôn, coi như tôi cầu xin cô. Cô cứu nó đi. Nó mới 15 tuổi thôi. Chưa từng học hành tử tế. Cũng chưa từng đi chơi lần nào. Tôi chỉ cần nửa lá gan. Cô sẽ không sao đâu, thực sự không sao đâu. Nó chưa từng học hành tử tế. Đứa bé đã mất kia thì có sao. Tôi giằng mạnh khỏi tay Trương Thành An. Ánh mắt đầy chán ghét không giấu nổi. Nó chưa từng được đi chơi. Cậu bé kia thì đã từng thấy thế giới bên ngoài chưa? Anh có biết không? Với trẻ ở viện phúc lợi, được nhận nuôi là ước mơ lớn nhất. Chúng cố gắng mỗi ngày. Chỉ mong có một gia đình. Tôi nhìn chằm chằm khuôn mặt tái nhợt của Trương Thành An. Chỉ thấy căm hận và giận dữ dâng lên từ đáy lòng. Khi cậu bé đó được anh chọn, em ấy đã hạnh phúc thế nào? Khi được anh đưa về nhà, em ấy đã vui vẻ bao nhiêu? Khi cẩn trọng gọi anh một tiếng cha, em ấy đã cần bao nhiêu dũng khí? Nỗ lực hòa nhập với gia đình anh, em ấy đã bỏ ra bao nhiêu tâm sức? Nhưng anh đã cho em ấy cái gì? Anh nói cho em ấy một mái nhà, nhưng lại lấy đi mạng sống của em ấy. Trương Thành An, khi anh cắt nửa lá gan của em ấy, có từng một giây nào anh nhớ lại dáng vẻ em ấy gọi anh là cha không? Ngón tay Trương Thành An run rẩy, môi mấp máy, mắt đỏ hoe. Cuối cùng chỉ lắp bắp nói, tôi không có cách nào khác. Tôi chỉ muốn cứu con trai tôi. Tôi không muốn nghe hắn tự biện hộ thêm. Lạnh lùng dựa vào cửa kính xe. Đừng mơ đưa tôi đi phẫu thuật ghép gan. Tôi đã báo cảnh sát từ lâu rồi. Việc nên làm bây giờ là dừng xe, tự thú. Không đời nào, Trương Thành An đột ngột hoàn hồn. Đạp mạnh ga. Ánh mắt tuyệt vọng liều mạng, kịp mà. Cảnh sát sẽ không đến nhanh như vậy đâu. Chỉ cần đưa cô lên bàn mổ. Chỉ cần cô nằm lên nó. Con trai tôi có thể sống thêm 5 năm. 10 năm, vậy sau 10 năm thì sao? Tôi lập tức nắm chặt tay cầm trên đầu. Cố giữ bình tĩnh hỏi lại. Anh nên biết, ghép tạng lần 2 ảnh hưởng đến cơ thể thế nào. Huống hồ con trai anh vốn đã yếu. Mỗi lần phẫu thuật đều là tổn hại lớn. Anh không hiểu sao. Nó có qua được hậu phẫu không? Chỉ riêng khả năng đào thải đã không chắc. Mà anh còn mơ mộng đến lần thứ 2. Nghe vậy, sắc mặt Trương Thành An thoáng biến. Nhưng vẫn nghiến răng, đạp ga đến cùng. Không hề có ý dừng lại. Xe lao khỏi nội thành rất nhanh. Cuối cùng dừng lại trước một viện điều dưỡng bỏ hoang. Trương Thành An hít sâu một hơi. Quay đầu nhìn tôi. Vẻ mặt vặn vẹo điên cuồng. Ngay khi hắn định ra tay, chỉ nghe đoàng một tiếng. Một viên đạn xuyên qua kính chắn gió. Xuyên thẳng qua vai Trương Thành An. Cùng lúc đó, cửa xe phía sau bị kéo mạnh ra. Tôi ngã về sau. Rơi vào vòng tay ấm áp quen thuộc. Không sao rồi, không sao rồi. Mấy người đến thật đúng lúc. Trên xe cảnh sát, tôi xoa gáy Lộc Minh Sơn, an ủi anh, em thật sự không sợ. Em biết các anh vẫn luôn theo dõi phía sau. Lộc Minh Sơn sắc mặt không tốt chút nào. Ôm chặt tôi vào lòng. Nửa khuôn mặt vùi vào cổ tôi. Anh rất lo cho em. Ôn Miên, người em đối mặt là kẻ giết người. Là tội phạm hung ác tàn nhẫn. Anh sợ em gặp chuyện. Anh siết chặt tay. Nhốt tôi trọn vẹn trong vòng tay. Anh không nên để em ở nhà một mình.
Em phải luôn ở bên cạnh anh mới được. Nghe vậy tôi vừa buồn cười vừa cảm động. Đành dỗ dành. Được rồi, sau này em theo anh. Làm cái đuôi nhỏ của anh, chịu chưa? Lộc Minh Sơn khẽ một tiếng. Tôi lập tức chuyển chủ đề. Bên viện phúc lợi thế nào rồi? Trong văn phòng viện trưởng, phát hiện dấu vết máu còn sót lại. Xác nhận đó chính là hiện trường vụ án. Viện trưởng đã nhận tội, đã bị bắt giữ. Anh nói xong, tôi khẽ gật đầu. Lúc đó nhìn gương mặt viện trưởng tôi đã thấy hơi kỳ. Cử chỉ, bước đi, thái độ hoàn toàn không giống người bị viêm khớp nặng. 2 ngày đó ông ta mất tích. Chắc là cùng Trương Thành An đi xử lý thi thể rồi. Nói đến đây tôi khẽ thở dài. 2 người này dù không chết, có lẽ nửa đời sau cũng phải sống trong tù. Tội nghiệp 2 đứa con của Trương Thành An, đâu có 2 đâu. Lộc Minh Sơn ngẩng lên nhìn tôi. Trương Thành An chỉ còn một đứa con trai thôi. Con trai lớn. Mấy năm trước đã mất trong một vụ tai nạn máy bay ở nước ngoài. Tôi sững lại, khẽ thở dài không thành tiếng. Thảo nào hắn liều mạng cứu đứa con út. Thì ra chỉ còn một đứa con. Nhưng những đứa trẻ khác chẳng lẽ không phải là sinh mệnh sao? Những người đã mất mạng vì lòng ích kỷ của hắn. Thật oan uổng biết bao. Anh có tìm được ngôi mộ của cậu bé được Trương Thành An nhận nuôi không? Tôi tựa đầu vào vai Lộc Minh Sơn. Giọng hơi nghẹn. Tôi muốn chôn Thẩm Tiểu Hà bên cạnh, để 2 chị em họ có thể làm bạn. Lộc Minh Sơn nhẹ nhàng vuốt tóc mái tôi. Được. Anh sẽ lo liệu. Trong xe và ngoài xe đều lặng như tờ. Chỉ còn tiếng gió lùa qua đồng cỏ xào xạc. Không lâu sau có cảnh sát từ trong viện điều dưỡng bước ra. Vẻ mặt hơi phức tạp. Bên trong đúng là có một đội ngũ y tế chuyên nghiệp. Và một thiếu niên 10 mấy tuổi. Nhưng tình trạng đứa trẻ đó rất tệ. Bác sĩ cũng nói dù có ghép tạng lần 2, tỷ lệ sống cũng cực thấp. Tôi mím môi. Không nói được gì. Lộc Minh Sơn nắm lấy tay tôi. Nhẹ nhàng bóp đầu ngón tay tôi trấn an. Sinh mệnh thật sự mong manh quá. Lộc Minh Sơn. Tôi nhìn về phía mặt trời gần khuất đường chân trời, khẽ nói, có thể chỉ là một cơn bệnh. Cũng có thể chỉ là một câu nói của ai đó. Một ý nghĩ là đã đủ để cướp đi mạng sống của một người. Lộc Minh Sơn khẽ một tiếng. Quay đầu hôn nhẹ lên trán tôi. Anh sẽ bảo vệ em thật tốt, Ôn Miên. Cuộc sống của em, hơi thở của em, máu chảy và nhịp tim của em. Anh sẽ không để ai cướp đi cả. Tôi nhẹ nhàng ngẩng mắt, nhìn vào mắt anh vài giây. Rồi khẽ cười. Dướn người lên một chút, hôn anh một nụ hôn thật dịu dàng. Tôi biết, sinh mệnh của chúng tôi không nên bị bất cứ ai đe dọa. Anh cứu em từ tay một kẻ giết người, em nhận ra anh chính là người yêu cũ từng biến mất không một lời từ biệt. Khi mọi bí mật đều phơi bày, chúng ta vẫn có thể yêu nhau thêm một lần nữa chứ. Tình yêu liệu có thể nảy nở giữa hiện trường án mạng? Nhấn theo dõi ngay nếu bạn cũng từng tin rằng tình yêu đúng người sẽ quay lại, dù muộn màng trong cảnh sát phục. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.